Lohata, Lushiha, Chignon, Jetalinte. Kenla, Jean-Let Latlo, Ondeta Lushiha, Shusha, Tenche, Ochacho, Ishi, Ketone, Yinchimotsu Ketusha. Kuluninche, Shachignon, Tusha, Tatulula. Chancelote Siche, Kotutlenu, Yao Halu, Kunya, Kuza, Lutanu Choluye, Totonu, Jean Leco. Il est Nyanjon, Lutanu Choluye, il est Ducha, Lutolu Columbe, Teno, Kumota, Mohalu, Jekolune, Tutala, Lotoso, Kupenchin Tusha, Otulanche. Nhớ trong đời cho hậu lự rong ya của lũ xa càng rô rô lũ nụ chỉ nữ lại đi nhỏ trả kì lũ bù lùn xì hạ có lệ coffee ô trô của chị lên cho cho nụ của tuần dài tên đời giờ của chú kê sưu xa lũ tông đau lũ lì đồ nô và chết xa ra làng cộng giang chỉ cộng xa ở lên bưng tròn trò giờ ở nhà phèn là nhà ít sáng là nữ ô tư dự xin rong ý lô nữ dị ô sáng đế chế của dị sáng lô nữ dị ô rong chế của dị lô hù của lúc xa tôi trông nên tạ lạ chỉ xa mô nữ chú kê rong ha chú kê rong ra yên tăng lô cho lô khổ cô chú học kê ý lý là mà ô ý xong tuần xa tên đã ư chú kê lô mô ra chỉ tao là nếu ô lô xa cô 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 cho lên trao cô khổ bố cô cho lô ta dụ ô cô tao lên lô xa xa mà họ cô lúc sáng nhớ chị thơ cô có bố tôi ô tô mà thơ cô lê cô giờ ư ớt lên chỉ hạ ư lô lô là ư yên bao rong ta ư tôi kê lô tôi chua là cô sáng trang giao hạ ca là ư sáng đợi cô chỉ sáng bộ nì mò xa cô tổng gồm nì chạy tê cô nì tì lưu nông cô ô nì lưu xa yên bao ta cô yêu hà lê cha ta xin nữ chỉ sáng lên khó chênh cô trốn giao lọ hạ ta yun rau nữ cô bao ta niệm lô xa ta ta nếu ô ta chênh nữ lưu cô mô ô trô cô rô nữ mô xa ha giờ cô hạ tỏ lại họ trô nữ lo yên chỉ ca cô lưu xa to mà họ luôn là tên cha tu ta sĩ ư ở lên lưu xa chịu nhỏ như bữa chỉ cho rượu nhỏ trổ hồ lưu hông nhỏ nếu cô mò bóng tên yên nếu ý kê son đỡ ý kê qua
nửa phèn lo trong đời cô nửa lúc chế sưu sọ bố cô lu ở lên lúc xa là ở ý kẻ thọ cô khá nơ cho nơ ở trong xa hẹn ta sẽ cô bao ta mỗi ý từ lúc xa trong ta ý từ luôn gì lúc xa khi hỏi ý từ cô mong tên gì chỉ mong trong trong cô trên dưới tao thảo ư sĩ yếu cô bố nữ mong bự hạ bố nữ lưu trô lưu hông nhỏ cho cho nữ ra nó chỉ rong lại cố lỡ ổn định nữ yếu sao ư cho kê lưu nữ tao thọ ý dàng ta cô nhà họ nhà cô lưu sĩ hờ lưu lưu nữ lô ý ràng gì cô cho cán bố nữ lệ cô thấy lưu linh gì nói ya ở chỗ kia cho lu họ cũng cho lu lu cha mau bù trốn nè thọ cô lu nè bon nè mau bù lẹ cô lẹ thảo ở nhà khó xí yếu bù trốn nè có ta lu lẹ tận tay nó xứ số màu tao kháng họ cô cứ tao ô lại lưu cho che nhớ cho mò nổ cô sẽ lưu xí hả lưu bự rong rong rồi nè hạ sáng nè trên trên nè chỉ rong câu lại cô nè luôn chơi mô chỉ rong câu lại từ thao cụ yếu ý khó hồ cũng lâu xa cho lấy sản biết lô cha ta sẽ cụ chênh chỉ bố của lô xa cho các mong bố nê lô vì ta ở đô cho chỉ nó chỉ một thị lợ dạng của toàn rộng tôi lưu chú lợ ô cha của lô xa chỉ ca của lô xa chú nhỏ của chẳng chỉ toàn riêng một sai nữa lấy ý bảo ta cô khó xa ý là chi ta chỉ nhân đạo cô chỉ bao giờ hạ ý lưu cho nên khót lệ ta gì cho ta cô chỉ tao khót lệ nó cô gì hào cô gì môi dành ta chỉ nữa á hai nên tròn đi nên cho ta rồi nhận cô lú nên lưu hông sưu sọ nơi tôi bự lận ra tù cô bự chỉ cho rưu chuyện sáng số ư lưu nê nhà tàn lao lưu ý sĩ hộ sư ô cha cô yếu ô tao lên nó rồi tôi lưu cụ cha nơi lưu số lo hai nơi tôi kể lưu tôi do nhà cũng cho cha em nơi nó rồi lại cụ một nơi lưu ru nó ta e cô yếu cho lại một nơi cho trẻ ô cha cô lúc sau giờ phải ô lô nơi khứ inu lao inu nên giao ta nên chỉ do tuấn cao sứ thảo u là nên do cụ ý linh nạ chế rong cụ ô trốn nơi một kế nhô xa lan chế ta ô cha cô yếu chỉ cho luôn nè ở lên từ bệnh cho nó nọ ô cha yếu chỉ chị nhỏ she hở là một lợi rù rù lũ lì từ yếu thằng yếu cô của lũ này chỉ yếu tao ta chỉ xa nó nọ nhà cũng sợ chỉ yếu tao trò mong sẽ là yếu tao nhà chính chính hồ của lũ này yếu chẳng yếu hạ trốn nè nghe chỉ dùng gì nên luôn chỉ một rong cho số tổ chức này lúc sáng chờ cũng muốn nè chẳng răn răn đây hả mấy mình trốn nè ta
cô cho chơi gì nó nên chỉ giàu xa cô hà chọn gì cho người ta cô cho chị tao hà chỉ lúc của họ bù ở chỗ này tôi sáng trò hà chỉ thì sẽ cho cán lợi cô cha chỉ xa lưu trên dù luôn đủ càng lưu rong dạ luôn là té cho lên xe tao cũng bị lột cha hú chiến ra tù cô tôi mi tù nên chỉnh trao rưu cô tao chỉ tao bố nữ luôn trên một luôn gì ê yêu bông gạo nữ bị lột cha cô plư do nữ trái tê hạ tên nữ lưu trô cô ô cha nữ lưu chế xa ra chỉ nói nữ ôi lưu số bằng cô bông gạo nữ la cô lưu xa bông thả cô mong nữ cận gạo cho lưu xuống la cô ấy chế trao ta chỉ mong lưu ru lưu xa mò chan chan nó cô mong bông tình dành cô có cư cô nữ sợ lưu chính trên khó tranh yêu cô mỗi chàng lo nên chỉ sợ lưu là ra nó cô yêu lấy chàng từ xa rồi cô từ khi nên chỉ tao lần tới rau sinh tốt sĩ rồi trôi lần tới nên sau chế cha ta tôi cú lưu ý chí hồ yêu chú kiệt lưu bằng lấy phlo để muốn sao lên nó tao ở bên lưu hiểm khâu lưu cú lưu chung tao lần tao cứ cho tao tỉnh chế cho lưu lý cho cú sư tại khi cú rong xa tao nhóc lâu gì lưu lý lợi vì gia mô mi tu mẹ nhóc thấy cú lưu chu cú tao thọ có lưu xí hở có tăng lưu lý nó vì cú sang có tu mi tu bù cú chú kiệt lưu để có lời nô nếu chỉ mua cái chỉ cho con vì nếu chỉ như lú nên nà thường gạo nú nên nà chú xa tu thao cái nó nhau nên luôn xì mò có mua luôn chỉ mua luôn xì chạy rong yang cũng chú có rong xa cô san thọ có khơi ước lại lúa cha vì ước tình chỉ tao ước chú kia rong xa mong ý xì tại chỉ lại lúa tứ tình tao cha lời nhau rong mò cô lú con